Lễ nghĩa người ta đi chữa lành hết rồi, gia đình tôi cột võng ngoài vườn nằm cho nó mát này, ở trong nhà nóng quá, nóng mới chịu không nổi luôn á. Nóng gì mà 45 độ, sợ thật sự luôn á. Thấy quả ổi đỏ này nhìn ngon không mọi người? Đời này thì cứ dồn trái cây vào mồm và tu nước đá thì nó mới sướng thôi, chứ còn mồm thì khô, mặt thì hốc hác chịu không nổi luôn á. Mà không quên mang theo cái chai muối tôm như ý này nha. Trước giờ thì cứ trái cây thì cứ loại này mà chấm thôi, chứ còn cái gì mà chê nữa mọi người. Loại này mình thấy tôm tép nó còn nhiều hơn cả muối nữa hay sao á, ăn nó thơm lắm. Cái hộp muối nó giòn tan nè mọi người. Họ làm cái vị rất là vừa ăn luôn á. Nói chung là ngon, dùng được. Trái cây thì mình hay ăn loại này, nhà mình đi đâu chơi cũng cầm mang theo, có gì chấm cái đó. Giá cả cũng vừa phải hợp lý. Hình như hôm nay đang lễ có mấy cái deal hời á, mọi người vào xem tài khoản mình có được cái deal nào không nha. Nhớ áp tất cả các mã giảm vô nha mọi người.